Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ở video trước mình có hướng dẫn các bạn độ cái motor 3V thành cái motor Pro Max như thế này nè các bạn. Kết quả là có rất là nhiều bạn thích cái motor này luôn. Với lại là có nhiều bạn kêu mình gắn cái motor này vào trong cái tạo thái đi, để coi nó chạy có nhanh không á các bạn. Rồi ok luôn. Hôm nay mình sẽ gắn cái motor 3V này vào trong cái kit tạo thái để coi nó chạy có nhanh không nha các bạn. Rồi ok. Như các bạn thấy ở trên bàn này có rất là nhiều linh kiện luôn. Mình sẽ show từng món cho các bạn xem nha. Và đầu tiên chính là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Đây, cái motor 3V này. Thì bạn nào chưa xem clip độ cái này thì mình sẽ để đường link dưới phần mô tả. Các bạn có thể ấn vào xem nha. Một cục pin 2S 550 mAh, một cái ESC 30A, một con servo đã chống nước, một cái bộ trục láp này các bạn, một cái chân vịt kiểu Thái. Thì bạn nào muốn mua cái chân vịt này, mình sẽ để đường link dưới phần mô tả. Các bạn có thể ấn vào mua nha. Một cái bánh lái, một cái hộp để chúng ta đựng cái motor. Thì cái này ở trong mấy cái nhông của xe điều khiển đó các bạn. Đây, nó sẽ nằm trong mấy chỗ này nè. Các bạn có thể cắt ra rồi làm nha. Đây, một cái kit tàu. Thì quá trình làm những cái kit này mình đã up rất là nhiều video ở trên kênh mình rồi. Các bạn có thể tìm lại xem nha. Đấy, chi tiết luôn. Ok, và không đợi các bạn Ok, và không để các bạn phải chờ lâu nữa. Bây giờ mình sẽ bắt đầu lắp những cái linh kiện vào trong cái tạo thái này nha. Nice. Ok, và như các bạn thấy ở đây mình đã lắp được cái motor, trục láp, servo, bánh lái, chân vịt lên cái tàu này rồi. Đấy, nhìn rất là đẹp luôn. Và bây giờ chỉ cần việc gắn cái ESC với RX vào là chúng ta có thể chạy được rồi các bạn. Và đây là những bước cuối cùng. Chúng ta sẽ gắn RX, ESC và pin vào. Thanh. Và đây các bạn, mình đã lắp xong tất cả các linh kiện lên cái tàu này rồi. Và ở đây những cái linh kiện như RX, ESC thì mình đã chống nước hết trơn rồi. Ngay cả servo cũng chống nước luôn, nên chìm thoải mái nha. Vậy bây giờ mình sẽ bật cái TX lên test cho các bạn xem. Đấy, nó kêu rất là kinh khủng luôn, nhưng mà không biết chạy có nhanh không các bạn. Thôi, ok, như vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ đem đi test cho các bạn xem nha. Để coi là với cái motor 3V độ này thì cái tàu này nó chạy như thế nào nha. Đấy, let's go. Thì mình sợ nó chìm luôn á, nên mình gắn cái phao này nè các bạn. Đấy, bây giờ test luôn nha.
Rồi, ok, theo như mình thấy thì cái motor 3V nó chạy như vậy là quá ok rồi các bạn. Do là mình đem có một cục pin nên mình test chỉ được bao nhiêu đó thôi. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này của mình. Nhớ đăng ký kênh và ấn vào nút like để theo dõi những video tiếp theo của mình nha. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.